cách thành phố Huế khoảng 70 km về phía Tây, nằm trên tuyến quốc lộ 49, Hương Nguyên là cửa ngõ kết nối khu vực vùng cao biên giới A Lưới với phần còn lại của tỉnh Thừa Thiên Huế. Với tổng diện tích đất tự nhiên hơn 32.000 ha, chiếm 1/3 diện tích huyện A Lưới và nằm trên rìa tiếp giáp của hành lang xanh Trung Trường Sơn, Hương Nguyên có điều kiện tự nhiên, địa hình, đặc biệt là tài nguyên rừng đa dạng và phong phú. Với hơn 27.000 ha rừng tự nhiên, Hương Nguyên là một phần của khu vực rừng nguyên sinh thường xanh còn sót lại của Thừa Thiên Huế, có giá trị đa dạng sinh học cao gồm nhiều loài đặc hữu. Khu vực rừng này giữ vai trò quan trọng trong điều hòa khí hậu, chống xói mòn và lũ lụt cho thành phố Huế ở hạ nguồn, đồng thời mang lại nhiều dịch vụ môi trường khác. Hương Nguyên cũng có đặc trưng của một xã vùng cao, với hơn 90% là người đồng bào dân tộc thiểu số. Theo chương trình định canh định cư và phát triển kinh tế mới, từ giữa năm 1990, người Cơ Tu ở Hương Nguyên chuyển từ ngọn sông về tái định cư ở vị trí hiện nay là một thung lũng hẹp giữa đèo Kim Quy và đèo Tà Lương. Sau gần 20 năm tái định cư, sinh kế người dân đã có rất nhiều biến đổi, từ kinh tế tự cung tự cấp, sống dựa vào lâm sản rừng và phát nương làm rẫy. Người dân Hương Nguyên hiện nay tham gia tích cực vào các hoạt động trồng rừng kinh tế và cây công nghiệp. Các chính sách phát triển rừng, hỗ trợ sinh kế, nhu cầu thị trường cũng như sự phát triển của mạng lưới giao thông được coi là những yếu tố quan trọng giúp Hương Nguyên trở thành một vùng chuyên canh cây trồng hàng hóa như hiện nay. Là xã đặc biệt nằm ở ranh giới giữa phát triển rừng kinh tế và rừng bảo tồn. Hiện tại, địa phương có rất nhiều thách thức và khó khăn khi thực hiện mục tiêu quản trị bền vững sinh cảnh rừng. Khó khăn trước tiên là mâu thuẫn trong sử dụng đất, nói cách khác là sức ép giữa phát triển rừng kinh tế và giữ gìn rừng tự nhiên. Điều này xảy ra khi cây keo càng ngày càng mang lại hiệu quả kinh tế cao, kéo theo nhu cầu về đất sản xuất của người dân Hương Nguyên. Nhiều diện tích đất nông nghiệp và nương rẫy, trồng lúa, ngô, khoai, thậm chí là cao su trước đây đều đã được chuyển sang trồng keo. Nói về nhu cầu của xã Hương Nguyên thì hiện nay cũng rất là thiếu. Thì Hương Nguyên thì giống như một cái lồng chảo xung quanh các rừng phòng hộ và rừng sản xuất. Vừa qua thì xã thì nếu diện tích nào không đảm bảo thì cũng đã lại cho xã để cấp cho những cái hộ thiếu đất. Thì bà con thì cũng thiếu đất nhiều, thì chủ yếu những anh chị mà về trước rồi làm trước thì có đất, nhưng mà anh em mới đây thì cũng có đất, chủ yếu thì mong muốn để có hỗ trợ đất rồi xin quy hoạch ở chỗ nào đó để đưa cho các hộ mới tách thửa lập vườn để có đất sản xuất. Phát triển keo quy mô nhỏ hộ gia đình trong điều kiện khan hiếm đất đã tạo sức ép không nhỏ lên diện tích đất rừng tự nhiên liền kề trên địa bàn. Hiện tại bây giờ nói từ rừng mà người ta không trồng ram keo á thì không có gì mà có tiền mà để người ta sinh kế, bắt buộc người ta phải phá rừng. Hiện tại là vấn đề trồng rừng kinh tế là cho hiệu quả rất cao. Người dân người ta vào rừng để có đất sản xuất, người ta có thể phạt lên tiền để lấy đất trồng keo tràm để thảo bán. Đấy là một lý do rõ ràng. Vì sao? Vì những cái người kinh tế về trồng keo là ai cũng thấy rõ. Mà người dân người ta không có đất sản xuất, là người ta vô rừng liều, người ta phạt lên tiền. Đó, như vậy những cái này là một cái khó khăn cho đơn vị trong vấn đề cái những quản lý rừng. Ngắn chặn vấn đề là cái rừng. Khó khăn thứ hai là rừng Hương Nguyên rất đa dạng về loại rừng và chủ rừng. Hơn 27.000 ha rừng Hương Nguyên là rừng đặc dụng, rừng phòng hộ và rừng tự nhiên sản xuất, hiện được quản lý bảo vệ bởi các chủ rừng khác nhau với các chế độ quản lý bảo vệ khác nhau. Dù đã có một số hoạt động hợp tác nhỏ lẻ, nhưng đặc điểm này dẫn tới tình trạng phân mảnh về ranh giới cũng như chất lượng quản trị rừng. Nguyên nhân là do sự thiếu phối hợp một cách thực chất, không chỉ giữa các chủ rừng nhà nước với nhau mà còn giữa chủ rừng nhà nước, chính quyền địa phương và người dân được nhận rừng. Phá rừng trên địa bàn của mình đây thì cũng là chậm phát hiện, mà tất cả những diện tích phá rừng này nó nằm hầu hết nó nằm trong các cái diện tích đã được giao rừng. Cái chậm phát hiện này có thể nó từ cái việc là chủ rừng không phát hiện được, mà kiểm lâm cũng như chính quyền địa phương là người phát hiện được. Và khi phát hiện được rồi thì chủ rừng không có cái sự hỗ trợ cùng chính quyền địa phương mà kiểm lâm sẽ người vi phạm. Nhưng mà diện tích cây cứ phá xong cứ đốt xong vẫn có trong cây được. Khi mà có tàn phá trồng nữa và bảo vệ kiểm lâm thì kiểm lâm bấn không về được, hoặc thế nào là mình không biết, hoặc là bảo vệ lên xã thì xã không có điều kiện hoặc không có thời gian để đi. 1.000 ha rừng tự nhiên phân bố rải rác liền kề với các diện tích trồng keo và ranh giới của các chủ rừng nhà nước hiện đang do 22 nhóm hộ và một cộng đồng của xã Hương Nguyên bảo vệ, đứng trước rủi ro và thách thức hơn cả. Tình trạng này xảy ra khi người dân được tạo điều kiện tham gia quản lý và bảo vệ rừng nhưng lại thiếu năng lực, trình độ để có thể tham gia một cách hiệu quả và ý nghĩa. Mỗi khi có nhóm hộ cũng có báo cáo lên kiểm lâm và yêu cầu cũng phối hợp, thì đôi lúc cũng chưa được nhịp nhàng.
nên chủ yếu thì các nhóm hộ tự làm, nhưng mà làm về cái năng lực, trình độ rồi trách nhiệm thì đang còn hạn chế, nên là chưa được cái đáp ứng về công tác về xử lý rồi các vấn đề khác. Nếu mà tôi thấy nếu mà các cấp liên quan mà không làm căng thì điều này là thêm 10 năm nữa là chúng đã tàn phá rất là nhiều. Từ thực tiễn địa phương, tháng 7 năm 2018, Trung tâm Con người và Thiên nhiên PANature đã lựa chọn địa bàn Hưng Nguyên là trường hợp điển hình để đánh giá và thiết kế xây dựng mô hình quản trị chia sẻ thích ứng dựa trên cách tiếp cận cảnh quan, nhằm hướng tới một sinh cảnh được quản trị bao trùm và bền vững trong tương lai. Trong đó, vai trò, sự tham gia và hợp tác thực chất của các bên liên quan, đặc biệt là của các tổ chức xã hội dân sự và người dân địa phương trong quản trị sinh cảnh rừng, được PANature nhấn mạnh và sử dụng để thiết kế các hoạt động can thiệp của mình. Cái giải pháp quan trọng nhất hiện nay vẫn là quan tâm đến cái sự vào cuộc tích cực của người dân, và để lôi kéo họ vào cuộc được thì cái bước đầu tiên cũng đã được giao rừng cho họ làm chủ. Tuy nhiên để họ giữ được rừng thì cũng phải quan tâm đến cái nữa là cái sinh kế, để cho họ có thể yên tâm trong thực hiện công tác quản lý rừng theo hướng tích cực nhau. Và từ những người mà tổ chức quản lý này thì khi nhận thức họ đã được nâng lên, họ có trách nhiệm hơn thì cái sự lan tỏa về công tác quản lý rừng trên địa bàn xã cũng như nói riêng và trên địa bàn huyện Á Lưới Trống thì sẽ hiệu quả hơn. Rõ ràng hiện trạng quản lý rừng ở Hưng Nguyên nói riêng hay các địa phương khác nói chung chứng minh rằng cần phải tăng cường hợp tác giữa các bên một cách thực chất và hiệu quả. Trong khuôn khổ dự án cũng như các chương trình dài hơi trong tương lai, Trung tâm Con người và Thiên nhiên sẽ cố gắng tiếp tục theo hướng tiếp cận này. Thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin và áp dụng các sáng kiến tự nguyện nhằm cải thiện hiệu quả phối hợp giữa các bên trong quản lý, bảo vệ rừng, đi cùng với những hoạt động tập huấn tăng cường năng lực kỹ thuật như tuần tra bảo vệ rừng sử dụng di động, hay cùng người dân địa phương, lãnh đạo địa phương thảo luận và xây dựng chương trình chuyển đổi sinh kế theo hướng bền vững và thân thiện với rừng là những hoạt động mà PANature đã, đang và sẽ cố gắng tiếp tục thực hiện tại Hưng Nguyên.